Từ đầu năm 2024 đến nay, có 157 trường hợp vi phạm lái xe buýt về đảm bảo an toàn giao thông, trong đó có 25 trường hợp vượt đèn đỏ. Liên quan đến vấn đề xử lý xe buýt thì vi phạm luật được nhiều người quan tâm. Trong ngày 27 tháng 6, tại họp báo thông tin về các vấn đề kinh tế, xã hội ở thành phố Hồ Chí Minh, ông Đỗ Ngọc Hải, trưởng phòng quản lý khai thác hạ tầng giao thông đường bộ thuộc Sở Giao thông Vận tải thành phố Hồ Chí Minh. Theo ông Hải, từ đầu năm 2024 đến nay, Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng thuộc Sở Giao thông thành phố Hồ Chí Minh đã ghi nhận và xử lý 157 trường hợp vi phạm lái xe buýt về các lỗi không đảm bảo an toàn giao thông. Trong đó có 25 trường hợp vượt đèn đỏ. Các trường hợp này đã được xử lý qua hợp đồng cung ứng dịch vụ của trung tâm công cộng được các đơn vị cung cấp. Regarding the issue of handling user violate the law, with many people are interested in the on afternoon, also 27 at a press conference to inform about socio-economic issues in Ho Chi Minh City, head a management department of road traffic infrastructure exploitation under Ho Chi Minh City Department of Transport. Detailed information has been provided. According to Mr. Hải, from beginning of 2024 until now, the Public Transport Management Center has a record and a handle cases of bus driving violation regarding unsafe road traffic safety. Đặc biệt hiện nay, Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng làm việc với đơn vị cung ứng dịch vụ. Vâng, ok anh em ơi. Với vi phạm sau khi thống nhất với các đơn vị sẽ làm để răn đe tài xế thời gian tới. Đại diện Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng thành phố Hồ Chí Minh khẳng định trường hợp phát hiện tài xế xe buýt tại thành phố Hồ Chí Minh vi phạm giao thông, ý thức kém sẽ lập tức kiểm tra và xử lý nghiêm. Khi người dân ghi nhận được các hành vi vi phạm của tài xế xe buýt, có thể thông báo đến Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng thành phố Hồ Chí Minh website và app Go